Thế giới hôm nay xin chào các bạn. Bạn có bao giờ thấy ai đang chơi game mà nước ở đâu cứ chảy xuống ghế không? Hay làm trọng tài cho trận đấu nữ mà khi rút thẻ là bị ăn luôn, khiến Hạ My ngừng hót? Thể thao đem lại cho chúng ta giải trí, hưng phấn với khoảnh khắc đẹp, nhưng đôi khi lại khiến chúng ta khó hiểu bởi những cảnh tượng điên rồ xảy ra. Các bạn hãy cùng thế giới hôm nay khám phá những cảnh tượng điên rồ xảy ra trong thể thao tưởng không ai nhìn thấy nhé. Nope. Xin nước đối phương để uống, nhưng cầu thủ mang áo số 16 lại có hành động bất hảo với người phục vụ và lĩnh ngay thẻ vàng sau đó. Cô gái đang ngồi chơi điện tử, nhưng khi hình ảnh quay cận cảnh lại bên dưới ghế thì không hiểu nước ở đâu mà cứ chảy như vậy các bạn. Hai anh em cùng tham gia giải đua xe đạp. Gần tới đích, anh em liền tạo dáng ăn mừng. Để rồi sau đó, hai anh em làm nền cho anh áo đỏ khi trao cúp. Trong trận đấu giữa Leonard Denot và Nanas tại giải vô địch bóng đá nữ Ecuador năm 2022, trong tình huống nhận thẻ đỏ, nữ cầu thủ Shirley Caicedo đã tỏ ra tức giận, lập tức tung cú đá vào chỗ hiểm của trọng tài, khiến nhiều người không thể tin vào mắt mình. Amarilla y después de que le saca la tarjeta amarilla reacciona mal propinando un puntapié al árbitro central del cotejo. Rectificando, mi estimado Juan Carlos, le sacó tarjeta roja directa. Sí, le sacó tarjeta roja directa, me parece que fue un... Có bạn nào đã xem thi đấu boxing trên cà kheo chưa? Trong tình huống này, xem hai võ sĩ thi đấu đã muốn gãy lưng. Anh mừng cùng với huấn luyện viên, thay vì một cái ôm, nhưng chẳng ai hiểu vì sao anh chàng võ sĩ lại quặt ngã huấn luyện viên một cách kỳ lạ. Bạn có thấy một vận động viên nhảy cầu chuyên nghiệp nào mà lại để mình bị trượt chân trước khi thi đấu như thế này chưa? Khi cầu thủ va chạm và nằm sân, bác sĩ nhanh nhẹn lao đến, còn đạp thêm phát. Cầu thủ từ tình trạng đau sang chấn thương luôn. Đi tập gym cũng như bao người, nhưng hình như có gì đó sai sai từ cô gái. Bạn nào nhìn ra thì hãy comment nhé. Never seen that. Thắng thua trong thể thao là chuyện thương tình. Nếu có tức giận vì thua, vận động viên quần vợt thường đập một cái vợt cho đỡ tức. Nhưng trong tình huống này, Alexander Bublik lại là một phát 3 cây, khiến người hâm mộ tiếc nuối. That's going to get the treatment as well. 3, 4. Okay. Well, this is getting out of hand now. Khởi động trước khi ra sân, Rafael Nadal thực hiện cú bật người, làm đụng đầu vào trần nhà. Tiếng vang dường như đến Sài Gòn còn nghe các bạn à.
Thủ môn thì phải thủ thành, nhưng thủ môn trong trận đấu này là đứng ngoài khung thành kiểu chép tụi bay sút vào đó. Pha dàn xếp phá bóng lên có 1-2. Thủ môn truyền cho cầu thủ. Anh không sút lên, lại đi ôm bóng. Và sau đó đội phải nhận một quả penalty. Cảnh tượng này hẳn làm như bạn không tin vào mắt mình. Bạn nào là gôn thủ có thể giải thích giùm mình tại sao lại có cảnh tượng như trong video. Hãy comment câu trả lời của bạn cho mọi người biết bên dưới phần bình luận nhé. Dù vận động viên áo đen đã hoàn thành cú ném bóng, nhưng anh chàng vận động viên áo trắng vẫn cứ chạy tới. Và người hâm mộ càng không ngờ hơn, anh chàng lại thúc cùi chỏ vào mặt đối thủ một cách đáng sợ như vậy. Trong một diễn biến của trận thi đấu bóng chuyền nữ, người xem đã phải mắt chữ O, miệng chữ A khi chứng kiến cảnh một nữ vận động viên thả thính trọng tài. Bạn đã bao giờ đi xem trận bóng nào mà là có sự chênh lệch giữa cân nặng và chiều cao như hai đội này chưa? Hãy comment câu trả lời cho mình biết bên dưới phần bình luận. Olha, me segura, vai mandar rap, vai mandar de funk, não conseguiu, senhora, goleiraço, salva o primeiro, salva o segundo, vai em busca, chamou no elástico, já tá sem oxigênio, chamou ali na xixa, não tem ali cintura, tentou no meio das pernas ali atrás, passou pelos dois, que lindo lance! Golaço! É do MC Luqueta! O que você achou, Red? Aqui, ó. Senta aqui com a gente aqui. Senta aqui. Vem daqui, ó. Senta aqui do lado. Alô. Lên nhận huy chương vô địch Serie A, nhưng Benatia không ngờ rằng mình lại tắm nguyên con sông quê khi bị cô gái phớt lờ. Nếu bạn nghĩ rằng trong thể thao, lúc nào các vận động viên cũng chơi fair play, thì hãy nhìn hành động giả vờ chấn thương của Javier Maggi. Anh ấy đã đánh lừa hàng thủ đối phương một cách ngoạn mục để thực hiện cú ném bóng dễ dàng. The Lakers, even though there's one more preseason game because they start earlier than anybody else playing next Tuesday, the Warriors open the regular season a week from tomorrow against the Clippers at the brand new Chase Center in San Francisco. Here's McGee from Davis, 5 assists for Anthony Davis now. Yeah, this Warrior defense is just not the same. Các bạn đánh bóng bàn bằng tay nào? Thông thường là tay phải đúng không? Tuy nhiên, anh chàng vận động viên người Nhật Niwakoki lại có thể chơi tay trái một cách thân sâu và lối đánh cổ tay cực xoáy vô cùng độc đáo. Mặc dù có màn biểu diễn dây để bắt ngựa rất hấp dẫn, nhưng cuối cùng theo bạn, người đàn ông bắt được ngựa hay ngựa bắt được người đàn ông? Nhớ để lại câu trả lời của bạn nhé. Nope. Thay vì dùng tuyệt chiêu để giúp đội nhà giành chiến thắng, vận động viên bóng rổ James Harden là có màn chơi bẩn với đối thủ, khiến người xem không thể chấp nhận được. Elbow right to the groin. Horton Tucker slow to get up. Crowd just saw the replay. Our man Steve Javie working on Christmas Day. Steve, thanks for working. Merry Christmas to you. What do you think of that play? Khát và uống nước,
Nhưng Ranger Airways lại không ngờ rằng mình lại gặp phải tình huống dở khóc dở cười do nắp chai chưa mở. Hai lần được đồng đội chuyền bóng để ghi bàn, nhưng cầu thủ mang áo số 9 đều bỏ lỡ trong tiếc nuối. Có bạn nam nào chơi bóng mà rơi vào tình cảnh này thì hãy chia sẻ cảm giác với mọi người trong phần bình luận nhé. Niệm luôn rồi. Nói là đi xem thể thao, nhưng thanh niên lại không xem, mà cứ dùng điện thoại để ghi lại hình ảnh cô gái xinh đẹp đang nhảy múa. Tham gia chạy vượt rào 3.000m nữ, nhưng chẳng hiểu sao nữ vận động viên này lại chạy ra khỏi đường chạy quy định. Sai lầm như thế thì toan rồi đúng không nào? Cảnh tượng điên rồ nào trong thể thao làm bạn khó tin nhất? Hãy comment câu trả lời trong phần bình luận. Hoặc bạn có thể chia sẻ những tình huống mà bạn biết với mọi người. Xin chào và hẹn gặp lại!